quân Israel sẵn sàng tấn công sau khi Iran từ chối thỏa thuận hạt nhân mới. Lãnh tụ tối cao Iran Ayatollah Ali Khamenei gần đây đã tuyên bố rằng các cuộc đàm phán với Hoa Kỳ không thể dẫn đến một thỏa thuận hạt nhân, nói rằng các yêu cầu của Washington là vô lý và vi phạm chủ quyền của Tehran. Tuyên bố của Khamenei là phản ứng trước những bình luận gần đây của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump về các cuộc đàm phán song phương, hãng tin Bloomberg đưa tin. Theo các bình luận, việc Iran từ chối thỏa hiệp về làm giàu uranium, cũng như lập trường cứng rắn của Tehran, làm nổi bật một cuộc khủng hoảng sâu sắc trong quan hệ với Hoa Kỳ. Điều này có thể khiến căng thẳng vượt tầm kiểm soát. Phát biểu trước các giáo sĩ cấp cao tại một buổi lễ ở thủ đô Tehran, lãnh tụ tối cao Khamenei đã bác bỏ khả năng đồng ý với điều kiện cốt lõi do Hoa Kỳ đưa ra, đó là ngừng hoàn toàn các hoạt động làm giàu uranium. Iran sẽ không khuất phục trước sự chỉ đạo của các thế lực bên ngoài. Chương trình hạt nhân của chúng tôi là vấn đề chủ quyền và an ninh quốc gia, Khamenei nhấn mạnh. Ngoài ra, lãnh tụ tối cao Iran nói thêm rằng các cuộc đàm phán trước đây với Washington đã hoàn toàn thất bại và không có khả năng sớm được nối lại. Các nhà quan sát đánh giá rằng tuyên bố của Khamenei được đưa ra để đáp lại bức thư do Tổng thống Trump gửi vào tháng 3 năm 2025, trong đó Washington đặt ra thời hạn 60 ngày để đạt được thỏa thuận. Hiện tại, thời hạn trên đã hết hạn và các cuộc đàm phán kéo dài 38 ngày vẫn chưa đạt được bất kỳ đột phá đáng kể nào. Lập trường của Iran cũng làm suy yếu các nỗ lực ngoại giao của Washington nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân mà nước này đã rút khỏi vào năm 2018. Theo tờ The New York Times, Hoa Kỳ đang đe dọa sẽ thực hiện các biện pháp cứng rắn đối với chương trình hạt nhân của Iran nếu các yêu cầu của họ, bao gồm việc ngừng làm giàu uranium ở cấp độ vũ khí và giám sát chặt chẽ hơn của IAEA, không được đáp ứng. Trong khi đó, Iran đã yêu cầu dỡ bỏ mọi lệnh trừng phạt và đảm bảo không can thiệp vào công việc nội bộ của mình. Hãng thông tấn Al Jazeera cho biết Tehran coi chương trình hạt nhân của mình là một biện pháp răn đe và để tăng cường ảnh hưởng của mình trong khu vực, đặc biệt là trước các mối đe dọa từ Israel. Sau các báo cáo về việc Iran từ chối yêu cầu của Hoa Kỳ, có những dấu hiệu cho thấy Israel đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công có thể xảy ra vào các địa điểm hạt nhân của Iran, bao gồm các tổ hợp Natan và Fordow. Một nguồn tin trong chính quyền Hoa Kỳ bày tỏ lo ngại rằng động thái như vậy có thể gây ra một cuộc xung đột toàn diện, lôi kéo các đồng minh của Iran như Hezbollah, Hamas và Houthis vào cuộc. Theo Jerusalem Post, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu hiện đang chịu áp lực rất lớn từ bên trong, vì các nhà lập pháp yêu cầu hành động quyết liệt chống lại Iran, đặc biệt là sau khi Tehran tuyên bố đã đạt được tiến triển trong việc làm giàu uranium lên 60%. Tại Iran, lập trường của Khamenei đã nhận được nhiều sự ủng hộ, với những người bảo thủ thống trị quốc hội gọi yêu cầu của Hoa Kỳ là thực dân và kêu gọi đẩy nhanh quá trình làm giàu uranium. Theo IAEA, Iran đã tăng kho dự trữ uranium làm giàu của mình lên 20% vào năm 2024. Điều này đang gây lo ngại, đặc biệt là khi Israel đã nhiều lần khẳng định rằng họ không chấp nhận Iran có vũ khí hạt nhân và sẽ sử dụng mọi biện pháp cần thiết để ngăn chặn điều đó.